Đừng đợi chờ hạnh phúc. Nếu chỉ ngồi chờ hạnh phúc đến với mình thì có lẽ bạn sẽ phải chờ đợi suốt đời. Vậy nên hãy chủ động tạo nên hạnh phúc bằng những cách gợi ý sau đây. 1. Khi có những ý nghĩ và nỗi buồn, hãy xua chúng ra khỏi đầu và nhớ rằng có những hoàn cảnh bạn không có đủ sức để thay đổi. Vậy cách tốt nhất là bình tĩnh suy xét mọi việc. 2. Hãy quen với việc cảm thấy mình hạnh phúc và biến điều đó thành một trong những bài tập thực hành chủ yếu của bạn. Hãy thường xuyên cười với bản thân và những người khác, và hãy để cho mọi người hiểu rằng bạn là người hạnh phúc. 3. Cố gắng làm những người xung quanh hạnh phúc. Khi bạn thấy một người nào đó gặp nạn, hãy đề nghị được giúp đỡ họ, dù việc bạn làm có thể là rất nhỏ. Ví dụ như chỉ đường cho một khách du lịch để anh ta nhanh chóng đến được nơi muốn đến. Niềm vui của người được bạn giúp đỡ chắc chắn sẽ khiến bạn cảm thấy vui hơn. 4. Đừng quên những người đã làm cho cuộc đời bạn sáng sủa hơn, bớt khổ hơn. Hãy chủ động dành nhiều thời gian cho những người đó. 5. Cố gắng bớt chỉ trích hành động của người khác sẽ giúp bạn tránh được nhiều cảm giác tiêu cực. 6. Hạn chế tối đa sự ganh tị, vì nó có thể làm hại cả cuộc đời bạn. Nhiều người cảm thấy mình bất hạnh mà không hề nhận ra rằng những kỳ vọng của họ hoàn toàn không thực tế, và hạnh phúc là một khái niệm tương đối. 7. Đừng cố gắng để ngay lập tức thành người hoàn toàn hạnh phúc. Bạn nên vui mừng với những việc nhỏ hơn là chờ đợi một điều gì đó thật to lớn. Ai càng hướng đến vị tha, càng nghe an lạc nở hoa trong lòng. Ai càng vị kỷ đèo bồng, bất an phiền não, lòng vòng khổ đau. Lắng lòng mà nhận thức sâu. Tĩnh lặng giữa đôi bờ. Có được thì có mất, có buồn ắt có vui. Cả hai đều chẳng thật, không hân hoan ngậm ngùi. Dứt mưa thì tới nắng, hết trắng rồi đến đen. Dáng ai ngồi lẳng lặng, nhìn mây trôi êm đềm. Hôm nào vừa hội ngộ, sáng nay chia đôi đường. Thoáng gặp rồi ly biệt, xót xa vì tơ vương. Có yêu thì có phụ, nốt thăng bạn nốt trầm. Bấp bênh đời như thị, trách ai mình khổ tâm. Hôm nay rồi cũng sẽ trở thành ngày hôm qua, và ngày mai cũng thế, lùi quá khứ nhạt nhòa. Biết hai từ chấp nhận là biết sống tùy duyên. Kiếp nhân hoàng lận đận, chấp mê làm đảo điên. Qua phố lòng tĩnh lặng, ngắm dòng đời biến thiên. Biết trăm năm là mộng, chuốt chi thêm ưu phiền. Học chấp nhận. Mỗi ngày chúng ta phải đối diện với bao nhiêu những điều không vừa ý, những bực bội và những tình huống vượt quá tầm kiểm soát. Nếu bản thân có thể thay đổi được những điều đó thì quá tốt, nhưng không phải lúc nào cũng có thể làm được. Thế nên chúng ta cần học cách làm quen với những việc này và chấp nhận chúng một cách vui vẻ. Hãy học cách để có thêm kiên nhẫn và khoan dung và độ lượng. Hãy cố gắng nhìn cuộc đời mình và mọi người thân thiện và nhẹ nhàng hơn. Cũng đừng nên quá lo lắng nếu khi bị thất bại. Hãy để cho quá khứ đi qua. Hãy tập trung vào giây phút hiện tại. Không cần phải gợi lên những ký ức không vui và lấp vùi chính mình trong đó. Hãy học cách thiền tập. Chỉ cần thiền tập vài phút mỗi ngày thôi thì cũng có thể thay đổi cuộc đời của bạn rồi. Sự an bình trong nội tâm sẽ đưa đến sự an bình, an lạc bên ngoài. Hạnh phúc ở quanh đây, đâu là chuyện tháng ngày.
còn chưa thật đau đớn là còn khó buông tay. 4 chữ giúp ta sống nhẹ nhàng, an nhiên. 1. Nghe. Khi ta quyết định lắng nghe một người đang khổ, tức là ta đã chấp nhận đóng vai thầy thuốc để chữa trị tâm bệnh cho họ. Dù ta không phải là nhà tâm lý, nhưng với lòng chân thành và thái độ đúng đắn, chắc chắn ta sẽ giúp được người kia ít nhiều. Hơn nữa, bản thân mỗi người cần phân định rõ đúng sai, phải trái. Nhưng nếu không lắng nghe người khác, bạn khó mà xác định được. Lắng nghe để biết lòng người ý ta, để tìm cách đối nhân xử thế, khắc phục điểm yếu, phát huy điểm mạnh, Âu cũng là mang lại lợi ích cho chính mình. 2. Nhẫn. Nhẫn trở thành cách cư xử trong mối quan hệ giữa con người với con người và mối quan hệ giữa con người với mục đích, lý tưởng. Trong mối quan hệ giữa con người với con người, nhẫn là nhẫn nhịn. Trong mối quan hệ giữa con người với mục đích, lý tưởng, nhẫn trở thành nhẫn nại. Nhẫn chính là sự tu dưỡng đạo đức và tu dưỡng phẩm hạnh. Nhẫn không đồng nghĩa với việc bị người ta chà đạp. Nhẫn là để tự cảnh tỉnh bản thân, không nóng giận để rồi làm những việc sai trái. Tức giận không những hại sức khỏe, tổn thương tinh thần, mà còn đánh mất đi giá trị đích thực trong con người bạn. 3. Thiền. Thiền chính là cách để bản thân thanh thản và tĩnh lặng nhất. Thiền gắn liền với sự tĩnh tâm. Do đó, không nhất thiết phải ngồi khoanh chân mới gọi là thiền. Tĩnh tâm là không suy nghĩ gì, chỉ đơn giản vậy thôi. Khi gặp bế tắc trong cuộc sống, bạn có nói nhiều, than vãn nhiều cũng chẳng thể khiến sự việc tốt hơn. Thay vào đó, đôi khi nên im lặng, nói ít đi, lắng nghe nhiều hơn, để tự mình điều chỉnh tâm thái của mình. Cũng có khi, người nói nhiều quá sẽ đánh mất vẻ đẹp của sự yên lặng. 4. Nhẹ. Càng xem nhẹ mọi điều, mọi việc, tâm ta càng thanh tịnh, càng ngập tràn hạnh phúc. Danh lợi, vật chất đều chỉ là phù du, chẳng thể mang theo khi lìa xa cõi đời. Mọi buồn tủi giận hờn sớm muộn rồi cũng qua đi, chỉ còn ta với ta. Vậy sao không xem nhẹ mọi thứ, học cách buông bỏ để mọi phiền não bị thổi bay nhanh chóng. Có đôi khi niềm hạnh phúc giữ tâm hồn ta dịu dàng, và lắm khi lòng nhẫn nhục giúp đời ta được bình an. Có khi gặp nhiều nghịch cảnh giúp ta mạnh mẽ kiên cường, đối diện muộn phiền bất hạnh, khiến lòng thêm lớn hiểu thương. 9 bí kíp giữ tâm hồn bình yên. 1. Tránh xa những cuộc đối thoại tiêu cực và người tiêu cực. 2. Đừng ôm ấp hận thù và sự giận dữ, học cách quên lãng và biết tha thứ. 3. Đừng ganh tị với người khác. 4. Hãy chấp nhận những gì không thể thay đổi. 5. Hãy học kiên nhẫn hơn và tha thứ bao dung hơn với con người và sự việc. 6. Đừng nhìn sự vật, sự việc dưới quan điểm cá nhân, phiến diện từ một phía. 7. Đừng chìm đắm vào quá khứ mà bỏ quên hiện tại và làm ảnh hưởng đến tương lai. 8. Học cách thả lỏng tinh thần. Trong một ngày, hãy dành ít nhất 10 phút để nhìn lại ngày qua và thư giãn tinh thần giữa dòng sống hối hả. 9. Cách thả lỏng, thư giãn hay nhất là đi thiền hành mỗi ngày. Khi tâm được thanh thản, thân sẽ nhanh chóng phục hồi năng lượng, thư thái, bình an. Hãy nhớ, không ai có thể cho bạn sự bình yên ngoài chính bạn. Cuộc đời, ồ lạ nhỉ, hạnh phúc bạn ưu phiền. Thôi,
ta về cõi thiền, lặng hai miền mỏi mệt. Người hơn kém nhau chỉ bởi cái tâm. Có 3 người công nhân đang xây một bức tường. Một người đi ngang qua hỏi: "Các anh đang làm gì vậy?" Người thứ nhất trả lời: "Anh không nhìn thấy sao? Xây tường chứ làm gì nữa." Người thứ hai trả lời: "Chúng tôi đang xây dựng một cao ốc." Người thứ ba trả lời: "Chúng tôi đang xây dựng một thành phố mới." 10 năm sau, người thứ nhất đang xây dựng một bức tường khác ở một công trình mới. Người thứ hai làm kỹ sư xây dựng, đang ngồi ở văn phòng thiết kế công trình. Người thứ ba chính là ông chủ của 2 người kia. Đều là 3 người làm chung một công việc, nhưng tâm thái khác nhau sẽ quyết định vị trí của mình khác nhau. Người không ngừng chiến thắng chính bản thân mình thì sẽ không ngừng vươn lên. Duy trì tâm thái lạc quan sẽ quyết định được chất lượng cuộc sống tương lai của bạn. Người càng lạc quan thì thân thể càng khỏe mạnh, tinh thần càng sảng khoái, chất lượng cuộc sống cũng nhờ vậy mà càng nâng cao. Ai cũng chỉ có 24 tiếng mỗi ngày, nhưng người thành công là người an bài tốt nhất thời gian mình cần. Người thất bại là những người luôn miệng kêu "tôi không có thời gian". Thế giới này luôn công bằng, thành hay bại đều do chính mình lựa chọn. Thì ra chân hạnh phúc nằm ngay trong cõi lòng, bình yên và sâu lắng, chan hòa cùng mênh mông. Đồng thanh tương ứng. Bạn sống trong thế giới nào sẽ gặp được những người tương ứng của thế giới đó. Bạn kết giao với hạng người nào, tính cách tự nhiên cũng theo đó mà biến chuyển. Tùy theo độ cao nơi mình đứng mà chúng ta nhìn thấy những quang cảnh khác nhau. Có tấm lòng rộng mở thì bầu trời tự nhiên sẽ thoáng đạt. Rất nhiều khi chưa gặp được người mình kỳ vọng là do bản thân chưa chuẩn bị đủ, chưa hoàn thành được những giá trị tương xứng. Cho nên cứ hoàn thiện mình trước, mọi thứ tự nhiên sẽ đến. Cuộc sống nhìn từ một đôi giày. Một đôi giày ở công xưởng chỉ tầm mấy chục ngàn, ra thị trường có thể vài trăm, thậm chí lên đến vài triệu tùy theo cửa hàng bán. Cho nên nói, vị trí đứng nhiều khi rất quan trọng. Một đôi giày khi đi vừa chân hợp ý thì người dùng mới mua. Cho nên nói, sự kết nối cảm thông luôn rất quan trọng. Một đôi giày thiếu một chiếc thì coi như vứt đi. Cho nên nói, người đồng hành luôn rất quan trọng. Một đôi giày nếu kiểu dáng cũ kỹ đa số là rẻ tiền. Cho nên nói, bổ sung tri thức mới luôn rất quan trọng. Một đôi giày nếu tồn kho lâu ngày chỉ có thể bị giảm giá để thanh lý. Cho nên nói, nắm bắt thời cơ thích hợp luôn rất quan trọng. Một đôi giày có người dùng 3 năm vẫn mới, có kẻ đi mấy tháng đã hư. Cho nên nói, gặp người biết trân trọng luôn rất quan trọng. Một đôi giày bất kể cơ sở sản xuất ở đâu, chỉ cần người dùng hài lòng là tốt. Cho nên nói, nhân duyên tốt luôn rất quan trọng. Một đôi giày dù thiết kế hoàn mỹ đến đâu, người dùng cũng sẽ thấy một vài chỗ chưa ưng ý. Cho nên nói, bao dung luôn rất quan trọng. Một đôi giày dù mẫu mã đẹp đến đâu, nếu đi vào đau chân thì cũng thành vô dụng. Cho nên nói, nội hàm luôn rất quan trọng. Một đôi giày dù quý giá đến đâu, nếu không vừa chân thì đâu còn ý nghĩa. Cho nên nói, phù hợp luôn rất quan trọng. Một đôi giày dù được khen ngợi đến đâu, phải đích thân đi thì mới cảm nhận hết. Cho nên nói, trực tiếp trải nghiệm luôn rất quan trọng. Vũ khí sát thương. Có người hỏi, trong tình cảm, điều gì dễ khiến người đau lòng? Tôi nghĩ, phần lớn là lời nói. Lời nói được xem như chìa khóa để mở lòng người khác,
mà cũng là vũ khí sát thương người nhanh nhất. Bạn chưa nhìn thấy biểu hiện đau khổ của người bị trúng thương, sẽ không thể biết câu nói của mình làm đau họ đến mức nào. Rất nhiều khi, lời nói như lưỡi dao vô hình, giết người không thấy máu, nhưng vô cùng sắc bén và tàn nhẫn. Một câu nói vô tâm, một ánh nhìn lạnh lẽo, một động tác bốc đồng cũng đủ làm tan bao nhiệt huyết trào dâng. Lúc tranh luận không lựa lời, khi quá khích nói tùy tiện, đều có thể trở thành lưỡi dao đâm vào lòng người khác. Mối quan hệ càng gần gũi, vết thương sẽ càng sâu. Nhiều khi người phát ngôn quá vô tình khiến người nghe tan nát. Cũng có thể do thói quen ăn to nói lớn, khẩu xà tâm Phật. Cũng có thể vì tâm tình không tốt, nổi giận vô cớ. Nhưng cũng nên nghĩ qua, đối phương yêu thương mình thế nào mới có thể chịu đựng và bao dung lâu như vậy. Thời gian trôi qua, vết thương có thể liền, nhưng vết sẹo sẽ không bao giờ mất đi, mà có thể bị đau hay nổi ngứa nếu bất chợt đụng vào. Tuy lời nói không trực tiếp lấy được mạng ai, nhưng rất dễ làm hao mòn tình cảm, đẩy người xa ta, làm mất đi nghĩa ân, khiến cho đời lạnh lẽo. Thật ra khi ở cùng nhau, người ta cố tình lạnh nhạt những mong đợi của mình, chính là sự tổn thương lớn nhất. Lòng chết rồi, quay lưng rồi thì sao cứu vãn được. Người thất vọng nhiều sẽ trở nên lặng lẽ, thời gian lâu dần sẽ trở thành lạnh lẽo. Rất nhiều vấn đề không phải một câu xin lỗi là đổi lại được lời an ủi không sao. Trong một mối quan hệ, hòa hợp được vốn không dễ dàng. Tổn thương rồi muốn quay lại thuở ban đầu hầu như là không thể. Tổn thương người rồi hối hận, chỉ bằng mở rộng lòng một chút, quản lý cảm xúc mình tốt một chút, chú ý lời ăn tiếng nói một chút, trân trọng người bên cạnh, hết lòng với hiện tại, thì sẽ giữ được những ân tình tốt đẹp. Về với chính mình, chúng ta không được sinh ra trong quyền quý, nên tất cả phải dựa vào nỗ lực tự thân. Hãy dặn mình đừng bao giờ bỏ cuộc, vì tương lai phía trước còn rất dài. Chúng ta không có trái tim sắt đá hay kim cương, lúc mịt mù cũng sẽ lo sợ, khi đau lòng cũng muốn khóc than. Nên nhớ chăm sóc mình tốt một chút, vì khi biết trân trọng mình thì người khác mới trân trọng bạn. Biết cách thương lấy mình thì mới có thể thương yêu người khác. Chúng ta không phải người ăn nói điêu luyện, nên gặp ai hiểu thì không cần giải thích, kẻ không hiểu thì giải thích cũng chẳng để làm gì. Cứ thẳng thắn làm người, không thẹn với trời đất và lương tâm là được. Thời gian lâu ngày sẽ soi tỏ lòng người. Bất kể là loại tình cảm nào, chỉ cần mình chân thành sẽ gặp người sâu sắc. Chỉ cần mình hết lòng sẽ có người cảm nhận được. Cuộc sống có rất nhiều việc không thể dự đoán trước, có nhiều đáp án không cần giải thích thêm. Nếu thấy vui thì tiếp tục, dù mưa hay gió, hãy cứ kiên trì. Đường dưới chân là tự mình đi, khổ trước mắt phải tự mình trải nghiệm, niềm đau trong lòng cũng tự mình chịu lấy. Đừng bao giờ ỷ lại vào bất kỳ ai, cũng không cần chờ đợi gì ở người khác. Dựa vào ai cũng không bằng dựa vào mình. Ai tốt đẹp cũng không bằng bản thân mình tốt đẹp. Cho nên dù làm gì cũng nhớ chú ý hoàn thiện lấy chính mình. Con người ta khi phải buông bỏ thứ gì đó thì luôn cảm thấy phiền não, day dứt không yên. Có người dù muốn buông tay nhưng lại không thể hạ quyết tâm mạnh mẽ. Vậy phải làm sao? Mời bạn đọc câu chuyện sau và cùng chiêm nghiệm nhé. Có một người đàn ông với vẻ mặt khổ sở hỏi một vị hòa thượng: Thưa thầy, tại sao có một số thứ và một số người con không thể buông bỏ được? Vị hòa thượng nói: Không có gì là không thể buông bỏ được. Người đàn ông kia lại nói: Thưa thầy, tại sao có những thứ và có những người mà con hết lần này đến lần khác
đều không buông bỏ được. Vị hòa thượng liền bảo người đàn ông kia cầm cái chén lên, rồi ngài rót nước trà vào chén. Hòa thượng rót đến tận lúc nước trà trong chén trào ra ngoài. Người đàn ông kia lập tức thấy nóng tay, không chịu được, liền đặt chén trà xuống. Lúc này vị hòa thượng lại nói: trên đời không có gì là không buông bỏ được. Chỉ cần ngươi cảm thấy bị đau, ngươi sẽ tự bỏ xuống được thôi. Quả thật, khi chúng ta đã có công danh thì liền thấy khó buông bỏ được công danh. Khi chúng ta có tiền tài thì liền thấy khó buông bỏ được tiền tài. Khi chúng ta đã có tình yêu thì liền thấy khó buông bỏ được tình yêu. Khi chúng ta đã có sự nghiệp thì liền thấy khó buông bỏ được sự nghiệp. Tất cả những điều này khiến chúng ta không buông bỏ được là bởi vì trong lòng chúng ta còn có suy nghĩ và mộng tưởng, mong tưởng về chúng, còn bị chúng hấp dẫn. Hay là bởi vì hành vi của đối phương còn chưa động chạm đến ranh giới của sự chịu đựng của ta. Nói chung là vì chúng còn chưa khiến bản thân chúng ta bị đau nhức đến mức phải buông bỏ. Ví dụ như ta khó buông bỏ được tình yêu là bởi vì trong lòng chúng ta còn có hy vọng và mong đợi rằng trong tương lai sẽ có cải biến. Trong lòng vẫn còn bị tham dục cản trở. Những người thiếu quyết đoán thường nghĩ trước nghĩ sau, nên nắm giữ cũng chậm mà buông bỏ cũng chậm. Nếu người đó trải qua một lần biến cố to lớn, hay khi cận kề cái chết, sẽ có thể khiến họ thay đổi. Khi chúng ta đối với một thứ hay một người nào đó mà có cách suy nghĩ nhìn nhận thông thoáng hơn, xem nhẹ hơn, thì việc buông bỏ cũng dễ dàng hơn. Chúng ta sở dĩ bị rơi vào đau khổ là bởi vì trong lòng có nhiều dục vọng. Mỗi ngày chúng ta đều phải suy nghĩ về những thứ dục vọng ấy. Đương nhiên là sẽ thấy rất mệt. Điều này cũng giống như mua sắm đồ đạc cho một căn nhà mới vậy. Ban đầu, để thỏa mãn nhu cầu hay sở thích, chúng ta mua thật nhiều thứ. Nhiều năm sau này, chúng ta phát hiện ra ngôi nhà đã chứa quá nhiều thứ, có cả những thứ không bao giờ dùng đến. Lúc đó, chúng ta nghĩ rằng sẽ bỏ đi một vài thứ nào đó, nhưng biết bỏ thứ nào đây? Cái gì ta cũng thấy có ý nghĩa, cũng lưu dấu kỷ niệm, thế nên chẳng đành vứt bỏ đi thứ gì. Rốt cuộc lại lưu giữ lại tất cả, đành phải chấp nhận sinh sống trong một không gian nhỏ hẹp, bức bối. Nhưng nếu như có một ngày nào đó, căn nhà của chúng ta bị mưa dột, khiến những thứ đó bị ướt hoặc bị rách nát, thì chúng ta lại dễ dàng vứt bỏ chúng ngay. Điều này chính là khi thật sự đau đớn, ta sẽ tự nhiên buông bỏ. Trong cuộc đời có rất nhiều thứ chúng ta nên buông bỏ, vì nếu cứ lưu luyến thì chúng sẽ trở thành một loại ràng buộc. Hãy dũng cảm buông bỏ để được tự do tự tại, đạt đến giải thoát, an vui. Phút nào tỉnh thức em ngồi lại, nhìn ra thế giới, nghĩ về mình. Thấy chăng một thứ chi thường tại, chập chờn mộng thực kiếp nhân sinh. Đừng đợi già mới ngộ ra điều khiến mình hạnh phúc. Hạnh phúc là gì? Đến nơi đâu mới tìm được hạnh phúc? Con người vẫn luôn mong muốn tìm đến được bến bờ hạnh phúc, nhưng lại không hiểu rằng hạnh phúc có trong những điều rất giản dị. Bạn có bao giờ ngồi một mình thinh lặng và suy nghĩ về những câu hỏi như: bạn là ai? Tại sao bạn có mặt trên cõi đời này? Điều gì quan trọng nhất trong cuộc sống của bạn? Câu trả lời tùy thuộc vào mục đích sống của bạn là gì. Nếu mục đích sống của bạn là sự giàu có, thì tiền bạc là quan trọng nhất. Nếu đó là có được một địa vị cao trong cuộc sống, thì sự thăng tiến trong sự nghiệp là điều quan trọng nhất. Còn nếu đó là hạnh phúc, thì gia đình và tình yêu và đời sống tâm linh là quan trọng nhất. Người hạnh phúc là người biết mang lại hạnh phúc cho những người xung quanh. Tôi nghĩ rằng điều quan trọng nhất trong cuộc sống của mỗi con người chính là sống làm sao cho mình được hạnh phúc, và để làm được điều đó thì cần phải mang hạnh phúc đến cho gia đình, bạn bè, đồng nghiệp. Và cũng đừng quên
mang hạnh phúc đến cho chính mình bằng những thú vui giải trí cùng mọi người xung quanh nhiều hơn. Cuộc sống luôn đa dạng và phong phú. Hãy luôn quan tâm đến tất cả những điều đó. Khi bạn đau ốm, có người tận tình chăm sóc cho. Đó chính là hạnh phúc. Khi bạn lạnh, có người ôm bạn. Đó chính là hạnh phúc. Khi bạn khóc, có người an ủi bạn. Đó chính là hạnh phúc. Khi bạn già, có người bầu bạn cùng. Cũng là hạnh phúc. Khi bạn sai, có người bao dung, tha thứ cho bạn. Cái này là hạnh phúc. Khi bạn vất vả, có người thương xót. Đây cũng chính là hạnh phúc. Hạnh phúc không phải là quanh bạn có bao nhiêu người, mà là có bao nhiêu người bên cạnh bạn. Hạnh phúc không phải là bạn lái những chiếc xe sang trọng, mà là bạn lái xe về đến nhà bình an. Hạnh phúc không phải là bạn tích trữ được bao nhiêu tiền, mà là mỗi ngày thể xác và tâm hồn được tự do, được làm những việc mình yêu thích. Hạnh phúc không phải là chồng, vợ của bạn thành công, xinh đẹp ra sao, mà là chồng, vợ của bạn luôn có thể nở nụ cười rạng rỡ. Hạnh phúc không phải là được ăn ngon, mặc đẹp, mà là không có bệnh, không có tai ương. Hạnh phúc không phải là lúc bạn thành công được tung hô nhiệt liệt, mà là lúc bạn sa cơ, vẫn có người nói: bạn tôi à, cố lên. Hạnh phúc không phải là bạn nghe qua bao nhiêu lời ngon ngọt, mà là khi bạn bi thương rơi lệ, có người nói với bạn rằng: không sao đâu mà, đã có tôi ở đây. Và hạnh phúc là khi còn có cha mẹ bên đời. Tặng người một ánh hồng dương, cho hồn mở ngõ, yêu thương đến cùng. Một ngày trong cõi tạm dung, vạn điều độ lượng, sống chung trọn lành. Khen và chê vốn dĩ là thói thường của nhân sinh thế thái. Khi bị người khác phê bình, buồn bã một chút thì được, nhưng đừng vội giận dữ phản ứng. Hãy xem lời phê bình của người khác là cơ hội để ta nhìn lại bản thân và điều chỉnh những điểm cần thiết. Khi được người khác tâng bốc, vui vẻ một chút là được, nhưng đừng vội cho đó là sự thật. Phần lớn lời khen là để lấy lòng người khác. Thế nên ta đừng để những lời ngon ngọt làm trỗi dậy sự kiêu căng, tự mãn. Nếu cuộc đời thật sự khổ đau, ta sẽ không còn thời gian để than thở. Nếu cuộc sống quá ư lam lũ, ta sẽ không còn sức lực để trách hờn. Nếu đã thật sự cùng cực, sao ta vẫn còn tâm trạng kể lể khóc than? Bất kể ở đâu hay lúc nào, hãy nhớ rằng mình sống là cho chính mình. Thế nên mình làm công việc gì cũng được, miễn không thẹn với lòng và luôn cố gắng làm tròn bổn phận. Số mệnh từ nội tâm sanh. Khi chọn một con đường, tức là ta đang quyết định vận mệnh của mình. Ta đừng quá bận lòng về quá khứ, hãy sống trọn vẹn với hiện tại và hướng tầm nhìn về tương lai. Làm được như thế thì ngày mai đời ta chắc chắn sẽ tươi đẹp hơn. Ngày cũng trôi qua giống mọi ngày, khác là tỉnh thức giữa cuồng say. Xưa tìm hạnh phúc trong phiền muộn, trừ sống bây trừ sống tại đây. Hãy cứ yêu nếu yêu là lẽ sống, nhưng chớ nhầm dục vọng với tình yêu. Mây rủ gió bay qua trời cao rộng, chẳng trói nhau nên tự tại rất nhiều. Nếu biết yêu trái tim bừng lửa sáng, xót thương người trong khổ nạn gầy hao. Vì lắm lúc đời như dòng sông cạn, có tình yêu lai láng giọt mưa trào. Em hãy đến bên tôi đừng e ngại, đóa sen hồng này ưu ái gửi trao. Đời du sĩ tôi chân trần áo vải, túi đông đầy nhật nguyệt với trăng sao. Em có biết tình yêu màu nhiệm lắm, nếu bàn tay quen nắm biết buông ra. Cứ thầm lặng yêu đâu cần vội vã,
giữa muôn loài thấy lại bóng hình ta. Đừng đuổi bắt những cuộc tình dâu bể, bao kiếp rồi suối lệ đã trùng dương. Ngồi yên nhé, cùng phát lời hải thề, thắp đèn tâm cho rạng nẻo vô thường. Hãy cứ sống yêu với lòng biển rộng, nắng mai ngời bừng giấc mộng thênh thang. Dù ta có tài năng đến đâu, dù chuẩn bị kỹ càng đến mức nào, thì những điều bất như ý vẫn cứ xảy ra theo lẽ tự nhiên của nó. Có thành ắt có bại, có hợp ắt có tan. Nhưng hầu hết mọi người chẳng ai muốn bại bao giờ. Loài người khổ đau là bởi có mong muốn mọi sự thường hằng, trong khi bản chất cuộc đời là vô thường. Có những lúc đối diện sự tàn phá của vô thường, con người như sắp gục ngã. Nhưng nếu biết thẩm thấu triết lý duyên sinh, con người sẽ hiểu rằng bấy lâu mình đã hưởng thụ quá nhiều những tặng phẩm của vũ trụ. Nay vũ trụ lấy lại một ít để chia sớt cho người khác. Đó là lẽ tự nhiên, chứ đâu có gì là cay đắng. Mặt khác, có những người bất chấp khổ đau của người khác để tư lợi cho mình, để làm vui cho chính mình. Thế nên, trong cái được cái vui của người này luôn tiềm tàng cái mất cái buồn của người khác. Nhưng thôi, nhìn làm chi mặt trái của xã hội, vì bản chất của cõi đời luôn là thế. Biết buông xả và buông xả được thì lòng mới an vui. Mọi khổ đau, hạnh phúc vốn từ tâm sinh ra, cũng từ tâm mà biến diệt. Thế nên, tâm ta như thế nào thì cảm nhận của ta về chính cuộc đời ta sẽ như thế đấy. Bao giờ dứt nợ người ơi, bao giờ mới được thảnh thơi một ngày. Vui gì cái cuộc trả vay, một vòng khép kín đọa đầy nhân sinh. Đầu dây mối nhợ do mình, ai người dứt nợ ngắm nhìn bao la. Hãy bắt đầu ngày mới hồn nhiên một nụ cười, nụ cười thành hoa nắng gửi đất trời muôn nơi. Đừng ước mơ thay đổi cả thế giới quanh mình, đó chỉ là ảo tưởng. Hãy đổi thay cách nhìn. Nếu đời quăng trái chanh, nhớ làm ly giải khác. Nhỡ gặp người tệ ác, biến rác thành bông hoa. Đừng quan trọng thái quá mọi việc nơi trần gian. Chuyện chi rồi cũng vậy, rủ nhau cùng mây tan. Mấy mươi năm mở mắt, rồi ngủ vùi đất sâu. Sống một ngày tỉnh thức, ấy đã là thiên thâu. Niềm an vui vốn dĩ từ nội tâm yên bình. Khi lòng đầy hoan hỷ, thế giới này đẹp xinh. Trong Kinh A Hàm, Đức Phật dạy, người làm thiện cũng giống như mặt trăng, người làm ác cũng giống như mặt trăng. Vì sao vậy? Vì người làm thiện giống mặt trăng từ mùng 1 đến rằm, ngày càng sáng tỏ thêm lên. Còn người làm ác giống như mặt trăng, từ ngày rằm đến đêm 30, ngày càng khuất lụi dần vào bóng tối. Ai mang thân người, tức đều có phước phần nhất định, giống một mặt trăng đang sáng với phước đức tương ứng có được. Nếu ta không biết vun bồi thêm phước đức ấy, mà lại tạo thêm bao nhiêu nghiệp không tốt, thì ta sẽ như mặt trăng, từ ngày rằm đến đêm 30, lụi dần vào bóng tối. Như vậy thật đáng buồn, phải không? Còn nếu ta biết nâng niu trân quý mặt trăng đang sáng của mình, làm cho phước lành của mình ngày càng tăng trưởng, thì ta sẽ giống như mặt trăng, từ mùng 1 đến ngày rằm, ngày càng sáng tỏ hơn. Như vậy thật đáng quý, phải không? Dặn em ngày tháng hư hao, hãy thôi mở mắt chim bao giật giờ. Dù đời đó một cơn mơ, cũng xin dệt nốt bài thơ thiện lành.
Người ơi, mở cánh cửa lòng để cho trời đất mênh mông hiện vào. Mỗi bình minh đến ngọt ngào, an lành trên mỗi tế bào thân tâm. Ai ơi, tỉnh thức lặng thầm, phút giây hơn cả nghìn năm mê mờ. Nhìn đời ánh mắt trẻ thơ, lòng không biên giới chạm bờ yêu thương. Hay chăng đời đó hạt sương, được thua chỉ cũng vô thường cuốn trôi. Buông đi một lúc riêng ngồi, ngắm vầng hồng rạng bên trời hạo nhiên. Trăm năm rộn rã ưu phiền, biết chân hạnh phúc bình yên tại lòng. Ai về gạn đục khơi trong, sẽ nghe từ ái bên lòng nở hoa. Sẽ thương yêu cõi ta bà, vòng tay ôm trọn hằng sa hữu tình. Vì rằng muôn vạn hàm linh, chung cùng bản thể giống mình khác chi. Khi hồn mê muội vỡ đi, nghìn năm giọt nước trở về đại dương. Ai hay giữa chốn vô thường, một cành sen nở miên trường thảnh thơi. Dừng chân xuôi ngược giữa đời, lặng nghe tâm lượng đất trời chẳng hay. Khi đời một đóa tâm khai, càn khôn là giấc mộng dài chẳng qua. Ân cần chấp lại tay hoa, ca cùng sinh tử bài ca chân thường. Trong thế gian này, những việc thấy vậy mà không phải vậy nhiều lắm lắm. Chứng kiến chỉ có nghĩa là nhìn thấy không có nghĩa là nhìn rõ không có nghĩa là hiểu được không có nghĩa là hiểu rõ không có nghĩa là đã thông suốt hết mọi vấn đề. Mọi thứ chúng ta nghe chỉ là ý niệm, chưa phải là thực tại. Mọi thứ chúng ta thấy thường nhuộm màu quan điểm cá nhân, chưa chắc là sự thật. Người biết nghi ngờ chính cái thấy, cái nghe của mình thường sẽ thận trọng trong mọi hành xử giữa cuộc đời. Khi rèn được thói quen không vội vàng kết luận, khen, chê, bình phẩm tốt xấu bất kỳ ai, thì ta sẽ bớt đi những lần xấu hổ, lúng túng vì lỡ lời. Bình minh rồi lại hoàng hôn, sống chan hòa chớ để buồn một ai. Cho đến tuổi đời phai, mỉm cười đã sống không hoài kiếp ni. Lùi hùi nơi cõi ta bà, giật mình ngó sực đã già không hay. Nhát trong đã quá một ngày, năm qua tháng lại hết ngay một đời. Chỉ toàn lo việc trời ơi, chỉ xây đắp chuyện nước trôi qua cầu. Thình lình nhận được thơ sầu, nội ngày mai có lệnh chầu diêm la. Ông ơi nán lại cho mà, con còn vài việc thiết tha chưa làm. Tử thần lạnh lẽo hất hàm, theo ta ngươi chớ càm ràm uổng công. Biết không xong đứng khóc ròng, trách mình đã sống long bông một đời. Thế là nhắm mắt chân xuôi, rứa là bị nghiệp dắt lôi sáu đường. Chỉ vì lúc sống xem thường, thời gian lưỡi búa có nhường nhịn ai. Sống này rồi lại chết mai, đời phù du vẫn miệt mài muốn tham. Chết rồi thành bụi thành than, hồn trầm luẩn quẩn trần gian kiếp đời. Ai còn mặc chiếc áo người, việc gì quan trọng tức thời ưu tiên. Diêm Vương hổng nhận đúc tiền, muốn tránh mặt ổng hãy liền tỉnh tu. Một người biết mình đang đi dần đến cái chết thường gắng sống cho thật trọn vẹn trong những ngày còn lại. Họ sống thật chậm để nhìn cuộc đời, để nhìn người thân lần sau cuối. Tất cả xung quanh họ đều thật đẹp, thật quý biết bao. Họ trân trọng từng phút giây đi qua và từng phút giây đang đến. Đối với họ, mỗi giây được sử dụng một cách cẩn trọng, không bao giờ họ đánh mất một giây phút nào cho việc làm vô ích. Còn ta
thì mặc nhiên vung vãi một cách hoang phí từng thời gian đang có mặt. Ta đã sống hết mình với chính thời điểm hiện tại hay chưa? Từng bước chân ta đi đã đi hối hả. Ta quên nhìn vẻ đẹp của hàng cây dương bên đường. Ta đi như ma đuổi. Ta sống cạnh người thương nhưng chưa thật sự một lần có mặt trọn vẹn. Ta mãi lo toan những tính toán của cuộc đời. Chợt nhìn lại thì hỡi ôi, người đã đi xa. Ta đã biết tha thứ, bỏ qua lỗi lầm, hay vẫn còn đắm mình trong dằn vặt khổ đau? Ta ơi, hãy trở về sống cho trọn vẹn ngày hôm nay, để mai này nếu có ra đi, ta vẫn không bao giờ hối tiếc. Trong giờ phút hôm nay, ta hãy sống tha thứ, sống bao dung, dùng tất cả tấm lòng để đối đãi lẫn nhau. Chung quanh ta có biết bao nhiêu điều màu nhiệm. Cành cây, bông hoa dại ven đường cũng thật đẹp biết bao nhiêu. Hãy bước đi cho thật vững vàng trong từng bước chân. Hãy yêu hết lòng trong từng phút giây đang có. Hãy dành tặng sự có mặt cho người thương một nụ cười hoan hỉ, để biết rằng ta còn hạnh phúc biết bao, vẫn còn hiện diện ngay ở đây và nơi này. Dù mai có ra sao, dù ta có tồn tại hay ra đi, thì giờ phút này vẫn là giờ phút quan trọng nhất trong ta. Và chúng ta cũng nên thi thoảng suy nghiệm về cái chết. Tốt nhất là suy nghiệm về nó hàng ngày, vì làm vậy có nhiều cái lợi. Cần nói rõ ngay rằng suy nghiệm về cái chết không có nghĩa là chúng ta phải trở nên buồn rầu, sợ hãi, bệnh hoạn hoặc ngã lòng, chỉ muốn tự tử. Không, trái lại, khi nghiệm một cách hiểu biết về cái chết, chúng ta càng có thể sống một cách hiểu biết và từ bi hơn. Ví dụ, mỗi khi bực mình khó chịu, tôi thường suy nghiệm thế này: đời sống rất ngắn, ai cũng sẽ chết. Vậy gây gổ cãi nhau với người khác thì được ích lợi gì? Nổi cơn nóng giận thì được ích lợi gì? Hoàn toàn không được gì cả. Tốt hơn là mình nên giữ lòng bình an. Cãi nhau hay nổi nóng không giải quyết được vấn đề, mà chỉ tạo thêm hận thù, phiền toái. Nghĩ như vậy giúp tôi nguôi ngoai, tự kiểm soát lấy mình, không để bị cuốn theo những cảm giác tiêu cực. Nhờ thế mà cư xử nhẹ nhàng, khéo léo hơn với những người khác. Đương nhiên, điều này không phải luôn luôn dễ làm. Đôi khi, có lẽ rất nhiều khi, tôi quên đi suy nghiệm ấy, nên bị vướng vào những đại ngôn và xúc cảm quá mức. Nhưng khi tôi đã tự nhắc mình về sự ngắn ngủi của cuộc đời và sự phi lý của việc nổi nóng, tôi nguôi lại và ăn nói với sự dịu dàng, tự chế. Tương tự, khi bị kích động hoặc lo lắng về một chuyện gì đó, tôi tự hỏi: lo lắng bồn chồn có được ích gì? Cuộc đời sẽ trôi qua. Cái chết đang chờ đón tất cả mọi người, không chừa một ai. Cái chết làm bình đẳng tất cả mọi người. Do đó, khi còn sống, tôi nên sống một cách tốt nhất mà tôi có thể. Tức là sống với tỉnh giác, sống từng giây phút một, từng ngày một, làm hết sức của mình cho ngày đó. Khi nghĩ minh mẫn như vậy, tôi sẽ bỏ qua được mọi lo lắng và sống nhẹ nhàng, hạnh phúc hơn. Hơn nữa, chúng ta có thể suy luận rằng dù có lo hay không lo, tất cả chúng ta đều sẽ già đi và chết. Vậy thà chúng ta già đi mà không lo lắng gì thì có hay hơn không? Suy nghĩ ấy sáng suốt hơn. Không ai có thể chối cãi rằng sung sướng tức là sống không lo nghĩ. Lo nghĩ nhiều khiến chúng ta bị rút ngắn tuổi thọ, gây ra bệnh tật, chết sớm. Nghĩ được như vậy cũng giúp chúng ta bỏ qua mọi lo lắng và sống hạnh phúc hơn. Càng suy nghĩ nhiều về cái chết một cách hiểu biết, ta sẽ càng bao dung, nhẫn nại hơn, tử tế, dịu dàng hơn với bản thân và với cả những người khác. Ta sẽ càng ít bám víu vào của cải vật chất, sẽ ít tham lam hơn. Khi nhận rõ sự ngắn ngủi của cuộc đời, khi hiểu rằng dù chúng ta tích lũy của cải được bao nhiêu thì cũng chẳng thể mang được theo một xu khi chết, chúng ta sẽ ít tính toán hơn. Chúng ta có thể nới lỏng ra và bắt đầu hưởng trọn niềm vui, chia sẻ và ban bố, yêu thương và quan tâm người khác. Chúng ta sẽ nhận ra rằng cuộc đời không phải chỉ là tích lũy dành dụm của cải,
chúng ta sẽ thích rộng rãi hơn, chia sẻ và đem niềm vui và hạnh phúc đến cho cuộc đời người khác. Mang lại niềm vui và hạnh phúc đến cho người khác chính là cái làm cho cuộc đời có ý nghĩa và đẹp hơn. Đó mới là điều quan trọng. Lòng thương yêu và trắc ẩn có thể đâm chồi và nở hoa trong chúng ta, giống như một cây đầy hoa đẹp. Chúng ta có thể trở thành những con người thật sự tốt đẹp, đầy lòng từ bi, đối đãi với người bằng cả con tim tràn đầy yêu thương, không phân biệt sắc tộc, tôn giáo, địa vị xã hội. Và rồi cuộc đời của chúng ta sẽ có thêm ánh sáng mới, và chúng ta có thể nói mình thật sự hạnh phúc và nhân bản. Và khi cái chết đến, chúng ta sẽ không có gì ân hận khi rời thế gian. Chúng ta có thể chết một cách hạnh phúc và an bình với một nụ cười trên môi. Nhân gian vui khổ xoay vần, bôn ba chi cũng phù vân cuối trời.